Tin vui cho nhà bác nào chỉ có khoan mà chưa có cưa nhé. Cái bộ chuyển đổi này máy khoan sẽ thành cái máy cưa kiếm ngay đấy, cắt sắt này, cắt gỗ, cắt cả ống nhựa đều ok hết các bác. Bộ sản phẩm này gồm có một đầu chuyển đổi và 3 cái lưỡi cưa như này, có tay cầm cho những đường cắt khó sẽ trở nên đơn giản hơn đấy.